Kính chào quý vị phụ huynh và quý thầy cô giáo, những người đang hàng ngày chăm sóc, nuôi dưỡng và dạy những đứa trẻ rối loạn phát triển, chậm phát triển và mắc hội chứng tự kỷ. Tôi là Đào Hải Ninh, tác giả hai cuốn sách Con Về và Con Về Không Phải Bởi Phép Màu. Hiện tôi đang là giám đốc Trung tâm Nghiên cứu, Ứng dụng và Hỗ trợ trẻ tự kỷ Tuệ Quang. Nhân tháng 6, tháng của thiếu nhi và cũng là dịp kỷ niệm 5 năm ngày thành lập Trung tâm Tuệ Quang, 10 năm hoạt động của hội quán Con Về, tôi và các đồng nghiệp xin chia sẻ kinh nghiệm trong quá trình can thiệp trẻ rối loạn phát triển, trẻ mắc hội chứng tự kỷ với nội dung xử lý các tình huống trẻ ăn vạ và những hành vi trẻ đưa ra do dối nhiễu bản thể, rối loạn ngũ giác. Đây là một trong những nội dung mà những người hàng ngày gần gũi chăm sóc và dạy dỗ trẻ cảm thấy lo lắng, quan tâm và mong muốn được hỗ trợ giải đáp nhiều nhất. Với kinh nghiệm của cá nhân, tôi mong muốn đây sẽ là một gợi ý hỗ trợ cho quý vị khi trẻ của quý vị gặp một hoặc nhiều vấn đề trong bảng liệt kê này. Trước hết, chúng ta cần xác định thế nào là ăn vạ. Đó là những hành vi ứng xử không phù hợp với chuẩn mực giao tiếp thông thường nhằm đạt được một mục đích nhất định nào đó. Ăn vạ là một hành vi có chủ đích và thường được lặp đi lặp lại theo cùng một cách thức. Ví dụ, khi đòi món đồ chơi không được thì bé sẽ lăn ra gào thét đập đầu hoặc gào khóc và cố nôn ọe. Vậy ăn vạ chính là thói hư tật xấu của trẻ và đôi khi nó nằm trong cả người lớn chúng ta. Còn những hành vi thuộc rối loạn ngũ giác, dối nhiễu thông tin thu nạp qua ngũ giác, dối nhiễu do mất cảm giác bản thể, mất cân bằng tiền đình, thì dù trẻ có đưa ra những ứng xử hành vi không phù hợp thì cũng không nên gọi là ăn vạ, bởi các hành vi này ngoài mục đích cho chúng ta biết trẻ đang gặp một vấn đề nào đó từ được thu nhận thì nó sẽ không thể hiện việc hành vi này đẩy ra để mưu cầu gì. Và vì vậy, sau đây tôi xin chia thành hai mục để liệt kê các hành vi. Mục thứ nhất là ăn vạ với 4 mẫu ăn vạ điển hình. Mục thứ hai là những hành vi thuộc rối loạn phát triển, hội chứng tự kỷ, chứng tăng động, giảm tập trung. Thưa quý vị, như tôi đã chia sẻ, ăn vạ là một hành động cố gây sự chú ý của người khác để đòi hỏi một quyền lợi nào đó có chủ đích. Và vì vậy, đứng đầu tiên trong hành vi ăn vạ đó là không muốn từ bỏ một thứ đồ chơi, một hoạt động đáng ra hay một món ăn. Và thường khi người lớn đưa ra yêu cầu thì trẻ nghe thấy nhưng tảng lờ, và nếu như người lớn yêu cầu ở một mức độ nghiêm khắc hơn thì trẻ sẽ lập tức gào khóc, ăn vạ hay ném đồ, thậm chí là có thể tự gây đau đớn cho mình. Vậy thì ở đây xin đưa ra một gợi ý. Chúng ta sẽ chia thành các bước để xử lý. Ví dụ, con đang chơi đu quay ở công viên và đã hết giờ chơi, mẹ muốn con ngừng chơi ra về. Bước thứ nhất, mẹ sẽ thông báo hết giờ chơi, chúng mình về thôi. Chờ 3 đến 5 giây để cho trẻ nghe và lĩnh hội được lệnh. Bước 2, con vẫn đang chơi, mẹ sẽ đưa yêu cầu mẹ đếm đến 3 là hết giờ nhé. Chờ 3 đến 5 giây, nếu trẻ vẫn tiếp tục chơi, mẹ đếm này, chúng ta chuyển sang bước 3. 1, hết giờ. 2, về thôi. 3, hết giờ, về nào. Miệng đếm, chân chúng ta đã phải bước tới gần con, dừng đu quay lại, nhấc con ra khỏi chỗ ngồi. Thường 80-90% các bé sẽ chấp hành mệnh lệnh của mẹ sau bước thứ 3, nhưng vẫn còn lại 10-20% các bé sẽ chống cự và gào khóc. Ôm ngang người con, ngồi xuống để mặt đối mặt và mắt đối mắt thật nghiêm giọng
và tỏ thái độ hết giờ, khóc cũng phải về. Nếu không lần sau mẹ không cho đi chơi công viên nữa. Nếu con không nghe lời sẽ không bao giờ chơi đu quay nữa. Và lập tức đứng dậy dắt trẻ đi. Chỉ cần rời ra khỏi khu vực chơi đu quay chắc chắn bé sẽ ngừng, không ăn vạ. Ở đây xin lưu ý là chúng ta phải luôn giữ bình tĩnh, nét mặt phải đồng điệu với giọng nói. Vì vậy nếu như chúng ta nghiêm mặt thì giọng nói cũng phải thật dứt khoát để thể hiện cho trẻ biết rằng con cần phải làm gì tại thời điểm này cho đúng. Bởi vì đây là những trẻ có nghe hiểu và chỉ là con chưa có kỷ luật để tuân lệnh mà thôi.